Nước Anh và rộng hơn là Vương quốc Anh sáng tạo hoặc viết luật của rất nhiều môn thể thao hiện đại. Hãy thử nghĩ mà xem, môn thể thao được yêu thích nhất hành tinh là bóng đá do người Anh chuẩn hóa luật chơi. Môn cricket với hơn 2,5 tỷ người hâm mộ cũng mang dấu ấn nước Anh. Rugby, tennis sân cỏ, cầu lông, boxing hiện đại, golf ra đời Scotland một phần Vương quốc Anh. Tất cả đều có nguồn gốc từ quần đảo này. Có người từng nói đùa rằng nếu một ngày người Anh biến mất khỏi lịch sử thì cuối tuần của hàng tỷ người trên trái đất chẳng biết gì ngoài ở nhà, bật tivi và xem phim chứ không phải là thể thao. Điều thú vị là nước Anh không hề rộng lớn, toàn bộ Vương quốc Anh chỉ rộng khoảng 243.000 km vuông, dân số cũng chỉ khoảng 70 triệu người, diện tích và dân số bằng khoảng 2/3 Việt Nam, nhưng sao họ lại là quê hương của rất nhiều những môn thể thao hiện đại? Điều gì đã tạo nên hiện tượng này? Có phải người Anh khỏe hơn người khác? Có phải họ thông minh hơn? Hay đơn giản chỉ vì họ thích đá bóng, thích chơi thể thao? Câu trả lời là không. Đằng sau thành công ấy là sự kết hợp cực kỳ đặc biệt giữa địa lý, khí hậu, lịch sử, văn hóa và cả cách người Anh tổ chức xã hội. Hãy nhìn lên bản đồ. Nước Anh là một hòn đảo lớn nằm tách khỏi lục địa bởi ao biển Manx. Chính vị trí ấy đã đem lại cho họ một món quà vô giá, khí hậu ôn đới hải dương. Khí hậu Anh nổi tiếng là nhiều mây, nhiều mưa và thời tiết thay đổi liên tục. Xét dưới góc độ thể thao thì không phải lúc nào cũng thuận lợi, nhưng đây vẫn là điều kiện tốt hơn nhiều so với các quốc gia khác. Mùa hè ở Anh ngày xưa hiếm khi quá nóng, mấy năm gần đây thì nhiệt độ châu Âu mới khủng khiếp như thế thôi. Mùa đông không phải lúc nào cũng có tuyết. Nhờ ảnh hưởng của dòng hải lưu nóng ở Bắc Đại Tây Dương, nước Anh ấm hơn nhiều so với những nơi có cùng vĩ độ như là Canada hay là Nga. Điều đó đồng nghĩa với việc người dân có thể vận động ngoài trời gần như là quanh năm. Hãy thử tưởng tượng nếu bóng đá ra đời ở bán đảo Ả Rập, giữa trời nóng 45-50 độ C, chạy vài phút là đã muốn ngất thì rất khó để một môn thể thao ngoài trời phát triển mạnh, mà cũng làm gì có nhiều cỏ mà phát triển. Còn nếu xuất hiện ở Siberia với mùa đông âm hàng chục độ kéo dài nhiều tháng, việc luyện tập cũng trở nên vô cùng khó khăn. Nước Anh thì khác, không quá nóng cũng không quá lạnh, gần như lúc nào cũng có thể ra sân. Không chỉ thời tiết dễ chịu, lượng mưa trung bình còn giúp đồng cỏ phát triển xanh mướt. Cả nước Anh giống như một sân vận động tự nhiên khổng lồ. Chính điều này giải thích vì sao ngay từ thời Trung Cổ, người Anh đã rất thích những trò chơi dùng bóng ở trên cỏ. Địa lý còn mang đến một lợi thế khác ít người để ý, là một quốc đảo. Anh có đường bờ biển dài hơn 17.000 km nếu tính cả các đảo nhỏ. Biển xuất hiện ở khắp nơi trong đời sống người dân. Từ rất sớm họ đã quen với chèo thuyền, đua thuyền, vượt sông và các hoạt động ngoài trời. Nói cách khác, thiên nhiên gần như đã chuẩn bị sẵn sân tập cho người Anh. Nhưng chỉ có sân thôi thì chưa đủ. Điều quan trọng hơn là con người trên hòn đảo ấy đã nghĩ về trò chơi theo một cách rất khác phần còn lại của thế giới. Nhìn vào lịch sử nhân loại, bạn sẽ thấy gần như mọi nền văn minh đều có trò chơi riêng. Người La Mã cổ đại mê đấu sĩ chiến đấu trong đấu trường. Người Trung Hoa phát triển võ thuật với nhiều trường phái. Nhật Bản thì có sumo, Mông Cổ nổi tiếng với cưỡi ngựa bắn cung. Người Maya ở Trung Mỹ có môn bóng như là bóng nghi lễ. Người Hy Lạp thì tổ chức Olympic từ hơn 2.700 năm trước. Nhưng có một điểm rất khác. Phần lớn các trò chơi ấy đều thiên về nghi lễ, biểu diễn hoặc phục vụ quân sự. Olympic đầu tiên các trò đều từ quân sự mà ra. Người Anh lại đặc biệt thích thi đấu theo luật. Ngay từ thời Trung Cổ, trong các lễ hội làng, người Anh đã tổ chức đủ các cuộc thi kéo co, vật, bắn cung, cưỡi ngựa cho đến những trò đá bóng tập thể. Có những trận bóng mà hai ngôi làng lao vào nhau tranh một quả bóng ra suốt nhiều giờ, thậm chí kéo dài cả ngày. Không ít trận khiến kính vỡ, hàng rào đổ và người bị thương. Và chính từ những trò chơi ấy, người Anh đã bắt đầu nảy ra một suy nghĩ rất thú vị. Nếu có luật rõ ràng thì trò chơi sẽ hay hơn. Suy nghĩ này đã thay đổi cả thế giới. Ở nhiều nơi khác, người ta coi luật là thứ giới hạn cuộc chơi. Người Anh lại coi luật là thứ giúp cuộc chơi công bằng hơn. Muốn thắng thì phải thắng đúng luật, muốn được tôn trọng thì phải biết tôn trọng đối thủ. Và đó cũng là nơi hình thành khái niệm nổi tiếng ngày nay, gần như ai chơi thể thao, yêu thể thao cũng từng nghe qua, đó là fair play. Hai chữ ấy không chỉ có nghĩa là chơi đẹp, nó còn phản ánh cả một triết lý sống của người Anh. Luật pháp đứng trên cảm xúc, trọng tài phải được tôn trọng, người thắng không được kiêu ngạo, người thua phải biết chấp nhận kết quả, thắng không kiêu bại không nản. Chính tư duy ấy đã biến những trò chơi dân gian thành các môn thể thao thực thụ. Nhưng nếu thế thì thể thao chỉ phát triển tại nước Anh thôi mà, tại sao nó lan ra khắp thế giới được? Nếu thiên nhiên đã trao cho nước Anh những cánh đồng cỏ lý tưởng để chạy nhảy, thì lịch sử trao cho họ một cơ hội còn lớn hơn rất nhiều, đó là cuộc cách mạng công nghiệp. Cách mạng thì liên quan gì đến thể thao nhỉ? Nhiều nhà sử học từng nói rằng nếu không có cách mạng công nghiệp, có lẽ bóng đá ngày nay sẽ không giống như cách chúng ta đang xem mỗi tuần. Vào khoảng giữa thế kỷ 18, nước Anh trở thành quốc gia đầu tiên trên thế giới bước vào thời đại công nghiệp hóa. Những chiếc máy hơi nước của James Watt bắt đầu thay đổi cách con người làm việc. Hàng loạt nhà máy mọc lên ở Manchester, ở Liverpool. Bây giờ có những câu lạc bộ lừng danh ở đây. Ở Birmingham, Sheffield, Leeds hay là Nottingham Forest vẫn có những đội bóng, vẫn có những câu lạc bộ nhiều lịch sử ở đây.
Chỉ trong chưa đầy một thế kỷ, nước Anh từ một quốc gia nông nghiệp đã trở thành công xưởng của thế giới, sản xuất từ vải vóc, thép, đầu máy xe lửa cho đến tàu thủy. Điều đó kéo theo một cuộc di cư khổng lồ, hàng triệu người rời các vùng quê đổ về thành phố làm công nhân. Và công nhân sau khi tan ca đều có chung một nhu cầu, đó là tìm cách giải trí. Hàng triệu người cùng có vài tiếng nghỉ cuối tuần thì họ phải giải trí. Một quả bóng ra và một bãi cỏ đáp ứng hoàn hảo tất cả những điều này. Đó là lý do bóng đá không bùng nổ ở những cung điện của giới quý tộc mà bùng nổ trong các khu công nghiệp đầy khói bụi. Trước khi bóng đá trở thành môn thể thao tỷ đô như bây giờ thì bóng đá dành cho giới bình dân. Manchester là một ví dụ điển hình. Thành phố này được mệnh danh là thủ đô bông vải của thế giới. Hàng nghìn công nhân làm việc trong các xưởng dệt. Sau giờ làm họ tụ tập chơi bóng. Dần dần các đội bóng của từng khu phố, từng nhà máy, từng giáo xứ được thành lập. Những trận đấu ban đầu để giải trí nhưng rồi ngày càng đông người đến xem. Không ai ngờ rằng hơn một thế kỷ sau, Manchester lại là nơi của những câu lạc bộ danh tiếng nổi bật nhất hành tinh là Man United và Man City. Liverpool cũng là một câu chuyện tương tự. Là một trong những cảng nhộn nhịp nhất thế giới thời bấy giờ, thành phố này thu hút hàng vạn công nhân bốc xếp, thủy thủ và lao động nhập cư. Bóng đá nhanh chóng trở thành món ăn tinh thần của họ. Everton rồi Liverpool ra đời trong bối cảnh ấy. Thực ra, nếu nhìn vào danh sách các câu lạc bộ lâu đời nhất nước Anh, bạn sẽ thấy rất nhiều đội bóng không hề được giới quý tộc sáng lập. Các đội thì ra đời từ nhà máy đường sắt, đội thì xuất phát từ công nhân xưởng thép, đội là giáo viên, linh mục hay thanh niên trong nhà thờ lập nên. Điều đó phản ánh rất đúng bản chất của bóng đá Anh. Đây là môn thể thao của cộng đồng. Bên cạnh việc phát minh và phát triển các trò chơi hiện đại, người Anh còn giỏi một thứ, đó là viết luật. Họ không chỉ phát minh ra trò chơi, họ còn phát minh ra cách quản lý trò chơi. Đó mới là điều khiến nước Anh khác biệt với phần còn lại của thế giới. Nói về luật thì ngay cả hệ thống luật dân sự trên hành tinh cũng chịu ảnh hưởng rất lớn từ hệ thống luật dân sự của nước Anh ngày xưa. Phải nói như thế này, trước thế kỷ 19 gần như quốc gia nào cũng có trò chơi với bóng. Chúng ta hãy lấy bóng đá là một ví dụ điển hình. Người Trung Quốc có bóng đá kiểu ngày xưa, xem phim hay có. Người Nhật cũng có môn chơi với bóng, được gọi là Kemari. Người Ý cũng có môn chơi với bóng, được gọi là Calcio Storico. Người Pháp cũng có nhiều trò chơi dân gian tương tự. Nhưng phần lớn chỉ tồn tại trong phạm vi địa phương. Mỗi nơi chơi một kiểu, luật mỗi làng thì mỗi khác. Người Anh không chấp nhận điều đó. Họ có một đặc điểm rất nổi bật trong lịch sử. Hễ thứ gì phổ biến là phải chuẩn hóa cho bằng được. Ví dụ, họ chuẩn hóa đơn vị đo lường, chuẩn hóa luật hàng hải, chuẩn hóa thương mại và cuối cùng là chuẩn hóa cả thể thao, như đã nói ở phần đầu. Chính tư duy ấy đã dẫn đến một cuộc họp lịch sử tại London vào năm 1863. Đại diện nhiều câu lạc bộ cùng ngồi lại để thống nhất một bộ luật chung. Sau nhiều cuộc họp gay gắt, đặc biệt là việc có được dùng tay hay không, họ quyết định tách riêng hai hướng phát triển. Một hướng trở thành bóng đá như ngày nay, hướng còn lại phát triển thành rugby. Khoảnh khắc ấy được xem là một trong những sự kiện quan trọng nhất lịch sử thể thao nhân loại. Bởi từ đây, bóng đá không còn là trò chơi của một ngôi làng hay một trường học nữa. Nó trở thành một môn thể thao mà bất kỳ ai, ở bất kỳ đâu cũng có thể chơi theo cùng một bộ luật. Và chính bộ luật ấy, chỉ vài chục năm sau, sẽ được người Anh mang lên tàu biển, vượt đại dương, gieo mầm khắp năm châu bốn bể. Người Anh đã xuất khẩu bóng đá, nhưng những người đầu tiên đưa bóng đá ra thế giới lại thường là kỹ sư đường sắt, thủy thủ và những công nhân người Anh. Hãy lấy Argentina làm ví dụ. Đây là Argentina, nằm rất xa nước Anh. Ngày nay đây là quê hương của Diego Maradona, Lionel Messi. Nhưng ít ai biết rằng những người đặt nền móng cho bóng đá Argentina lại là các kỹ sư Anh sang xây dựng đường sắt vào cuối thế kỷ 19. Brazil cũng có câu chuyện tương tự. Người được coi là cha đẻ của bóng đá Brazil, Jack Miller, con trai một kỹ sư người Scotland làm việc tại Brazil. Sau khi học ở Anh, cuối thế kỷ 19, ông mang về quê hương hai quả bóng, một cuốn luật và vài bộ quần áo thi đấu. Từ những trận đấu đầu tiên ấy, Brazil sau này trở thành đội tuyển bóng đá giàu thành tích nhất lịch sử World Cup. Ở Nhật Bản, bóng đá được giới thiệu thông qua các giáo viên và thương nhân người Anh. Tại Hồng Kông, Singapore hay Malaysia, các câu lạc bộ đầu tiên đều có sự tham gia của người Anh. Thậm chí ngay cả ở Việt Nam thời Pháp thuộc, bóng đá cũng chịu ảnh hưởng gián tiếp từ mô hình thể thao châu Âu mà người Anh đã chuẩn hóa từ trước đó. Điều đó cho thấy, người Anh không nhất thiết phải trực tiếp cai trị một vùng đất thì bóng đá mới xuất hiện. Chỉ cần có thương nhân, kỹ sư, thủy thủ hoặc giáo viên người Anh đặt chân tới, khả năng rất cao chẳng bao lâu sẽ có một sân bóng mọc lên. Vậy vì sao nước Anh là quê hương của bóng đá hiện đại nhưng đội tuyển Anh lại không thống trị bóng đá thế giới? Đúng vậy, họ tạo ra luật chơi, xây dựng liên đoàn đầu tiên, tổ chức giải đấu đầu tiên, lập câu lạc bộ đầu tiên, đào tạo trọng tài đầu tiên và gần như đặt nền móng cho toàn bộ bóng đá hiện đại. Thế nhưng nếu nhìn vào thành tích đội tuyển Anh mới chỉ vô địch World Cup đúng một lần vào năm 1966, ở thời điểm video này xuất bản. Vì mỗi quốc gia chúng ta thấy họ đều phát triển theo hướng riêng. Brazil kết hợp bóng đá với samba tạo nên lối chơi ngẫu hứng và đầy kỹ thuật. Argentina thì pha trộn bóng đá Anh với cá tính Nam Mỹ, sinh ra thứ bóng đá đầy cảm xúc và bản lĩnh.
Người Đức biến bóng đá trở thành cỗ máy kỷ luật. Người Ý biến chiến thuật phòng ngự thành nghệ thuật. Hà Lan tạo ra bóng đá tổng lực. Tây Ban Nha sau này phát triển tiki-taka. Có thể nói, người Anh giống như một người phát minh ra một cây đàn, nhưng sau đó cả thế giới cùng đánh đàn, cùng sáng tạo và tạo ra vô số bản nhạc hay hơn chính người phát minh ra cây đàn ấy. Nhìn lại toàn bộ câu chuyện, có thể thấy việc nước Anh tạo ra nhiều môn thể thao nhất thế giới không hề là một sự ngẫu nhiên một chút nào. Một hòn đảo có khí hậu ôn hòa và đồng cỏ xanh quanh năm tạo điều kiện lý tưởng cho các hoạt động ngoài trời. Một dân tộc đề cao luật pháp, tính kỷ luật và tinh thần fair play, luôn muốn mọi cuộc chơi phải có quy tắc rõ ràng. Cuộc cách mạng công nghiệp mang đến thời gian rảnh, các đô thị đông đúc và nhu cầu giải trí của hàng triệu công nhân mỗi cuối tuần. Điều vĩ đại hơn là họ chuẩn hóa luật chơi, xây dựng liên đoàn, tổ chức giải đấu, hình thành câu lạc bộ, đào tạo trọng tài, phát triển bóng đá chuyên nghiệp và tạo nên một mô hình mà cả thế giới đang sử dụng cho đến tận ngày nay. Thế mới thấy, nói về luật, nói về thể thao thì người Anh lúc nào cũng chuẩn hóa một cách tuyệt vời. Bạn ấn tượng gì về bóng đá Anh? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận. Còn mình ấn tượng với giải bóng đá ngoại hạng Anh, giải đấu mà mình đã bình luận suốt hơn chục năm qua. Cảm ơn vì đã theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy hay, hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video kế tiếp. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.